Xin kính chào quý khán giả Nửa Vòng Chất TV. Thưa quý vị, lúc này đây, theo giờ California, Hoa Kỳ, tối 23 tháng 5 và đồng thời cũng là sáng Việt Nam 24 tháng 5. Chương trình này hiện thời đang được phát hình trực tiếp trên các nền tảng mạng xã hội. Ngày hôm nay, tâm điểm trong tuần. Như mọi khi, chúng tôi kết nối cầu truyền hình đến Lido Sài Gòn, nơi có nhà báo Đỗ Dũng, người đang cộng tác báo Người Việt. Ngày hôm nay thì thưa quý vị, chúng tôi sẽ dành toàn bộ thời lượng để nói về câu chuyện chưa có tiền lệ. Tổng Bí thư Tô Lâm là Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đầu tiên trong lịch sử đảng lên bìa tờ báo nổi tiếng của Anh, đó là The Economist. Như vậy đó thì chúng ta sẽ thấy gì và vì sao dân mạng tranh cãi dữ dội, thưa quý vị. Và trong chỉ 24 giờ đồng hồ ngày hôm qua đó thì có tới 4 bài viết, mà trong đó có 3 bài liên quan đến ông Tô Lâm xuất hiện trên tờ báo nổi tiếng này. Đó là những kiện rất đáng chú ý. Ngày hôm nay chúng tôi sẽ cùng với nhà báo Đỗ Dũng soi từ nhiều góc độ về những nội dung cũng như là hình ảnh mà dân mạng gây tranh cãi trong những ngày qua. Trước khi đến với câu chuyện đợt này, xin quý vị màn hình tôi sẽ quay trở lại ngay. Right here at home. Want a massage chair made from Texas? Call Tom Lee at Luraco. Luraco vinh dự được đài truyền hình lớn CBS đưa tin như là một hình ảnh tiêu biểu trong lĩnh vực Made in USA, và ghế massage vật lý trị liệu Luraco là một ví dụ. Video này được chiếu trên 50 tiểu bang Hoa Kỳ trong chương trình Saturday Morning như là một thông điệp nhắn gửi rằng đến lúc chúng ta cần ủng hộ các sản phẩm sản xuất tại Hoa Kỳ cũng như ủng hộ người lao động Hoa Kỳ. Vâng, một lần nữa thưa quý vị, như vị thấy đó, đó là vào ngày 22 tháng 5 vừa qua thì tờ The Economist đã lên một bài có tựa đề đó là The Man with a Plan for Vietnam. Trong đó quý vị thấy có hình ảnh ông Tổng Bí thư Tô Lâm có cái kiếng đeo có 2 ngôi sao vàng trên cái hình quý vị thấy. Ngoài ra còn 2 bài khác nữa. Tuy nhiên thưa anh, hình ảnh này có thể gọi là hình ảnh gây chú ý cũng như là tranh cãi dữ dội. Theo như anh, vì sao nó lại gây chú ý như vậy? Xin chào anh. Vâng, chào anh Derek Phạm và chào khán giả Vòng Chất TV. Đây là lần đầu tiên một lãnh tụ Đảng Cộng sản Việt Nam xuất hiện trên bìa tạp chí nổi tiếng của thế giới. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái cách mà phương Tây họ trình bày hình ảnh này nó không đúng với cái tiêu chuẩn của Việt Nam. Một đất nước bị ảnh hưởng đạo khổng và luôn luôn coi các lãnh đạo như là vua chúa. Đó. Thành thử ra họ chưa bao giờ họ gặp cả. Ngay cả anh nên nhớ đó là ông Tập Cận Bình hay là ông Kim Jong Un cũng là những nhà lãnh tụ độc tài các nước cộng sản, cũng bị là phương Tây họ vẽ nhiều lắm, họ viết nhiều và họ chụp hình, họ vẽ coi như là hi họa rất là nhiều. Nhưng mà lãnh tụ Việt Nam thì gần như chưa bao giờ có cả. Thành ra kỳ này đó, lần đầu tiên một lãnh đạo Việt Nam được đưa lên hình bìa và họ trình bày theo cái cách mà suy nghĩ của người phương Tây, cho nên người Việt Nam cảm thấy sốc, bởi vì không bao giờ mà đưa hình lãnh tụ lên mà đi che 2 con mắt như vậy. Đó là cái sơ đẳng. Cơ bản nhìn vô là rất nhiều người Việt Nam, tôi đọc trên mạng, họ rất khó chịu cái chuyện này và lãnh tụ của họ không nên bị như vậy. Đó. Nhưng mà phải nhìn ở cái điểm tích cực, là chứng tỏ lãnh đạo của Việt Nam được thế giới chú ý, được một trong tờ báo lớn của thế giới, uy tín thế giới. Anh nên nhớ tạp chí The Economist là có 181 năm rồi. Khi họ đưa lên, chứng tỏ là Việt Nam được chú ý, hay là ít nhất cá nhân Tô Lâm được chú ý. Tại sao người ta không đưa những người khác? Người ta đưa ông Tô Lâm, mà đây là lần đầu tiên một lãnh tụ Việt Nam được đưa lên một tờ báo lớn của thế giới. Thì nếu mà nhìn theo cách tích cực, điều đó là phải mừng. Nhưng người Việt Nam mình chưa quen, bởi vì lãnh tụ Việt Nam ít khi hoặc chưa bao giờ được đưa lên hình bìa như vậy, hoặc là được đưa ra vẽ những cái gọi là biếm họa, cho nên người ta không quen nhìn chuyện đó. Còn anh biết là Kim Jong Un, Tập Cận Bình bị vẽ là thường tình, thậm chí là vẽ ở chuồng luôn đó, rất thường tình. Nhưng mà đây lần đầu tiên, thì đó là cái sơ khởi đầu tiên. Nó có mặt tiêu cực và có mặt tích cực. Tôi xin nhắc lại, cái mặt tiêu cực là người Việt Nam chưa bao giờ quen, chưa bao giờ thấy một lãnh tụ của mình mà như vậy. Nhưng phải để ý chuyện tích cực là gì? Chứng tỏ lãnh tụ Việt Nam hoặc đất nước Việt Nam được chú ý,
thì mới đưa lên. Đó là câu trả lời đầu tiên của Vâng, vấn đề này. như vậy là theo Nhe nghĩ ít nhiều Việt Nam đang là một ngôi sao cho nên mới được chú ý. Đúng vậy. Ngôi sao không thì tôi không rõ, nhưng mà rõ ràng là Việt Nam được chú ý. Anh để ý đi, trong cái khoảng chừng 10 năm vừa qua, Việt Nam được gọi là chưa phải con rồng châu Á, nhưng mà có thể gọi là con rồng của Đông Nam Á. Mức tăng trưởng trung bình là 6 đến 7% một năm. Các nước khác là mê luôn, ngay cả Trung Quốc, ngay cả Mỹ cũng không đạt được con số đó. Mặc dù Việt Nam vẫn còn nghèo, chưa có giàu, nhưng mà nói về mức độ tăng trưởng kinh tế đều 6-7%. Thấy chưa? Rồi qua cái Covid-19, rồi qua bao nhiêu cái đều vượt qua được hết. Thấy không? Thành ra rồi bao nhiêu cái vấn đề các quốc gia đầu tư vào Việt Nam, và Việt Nam trở thành một cái nhân tố mà quan trọng trong cái địa chính trị của vùng Đông Nam Á, nếu không muốn nói là vùng châu Á luôn. Cho nên người ta chú ý Việt Nam. Mà Việt Nam là chơi với cả 3 cường quốc mà đều hề về mặt chính trị. Đặc biệt trong chính sách ngoại giao cây tre của Việt Nam được cả thế giới nể phục. Anh nhớ có một lần tờ Khmer Thai còn nói tại sao Cambodia không nên bắt chước Việt Nam với chuyện này. Anh thấy không? Anh nhớ là năm kia hả? Năm 2023 đúng không? Trong một năm Việt Nam là tiếp 2 ông lớn nhất trên thế giới là Joe Biden và Tập Cận Bình. Anh thấy không? Cái chuyện đó thấy là cái chuyện hiếm có. Như 24 hay 23 tôi quên mất anh. 23 tháng 9 23. Đó, năm 2023. Việt Nam là nước duy nhất trên thế giới đón 2 lãnh tụ lớn nhất của thế giới. Đó, thì đại khái những chuyện như vậy. Rồi trong cái chính sách thuế quan của ông Trump vừa rồi, anh thấy không? Việt Nam bị đánh là một trong quốc gia bị nặng nhất, thì cũng làm thế giới chú ý luôn. Tại sao bị đánh nặng? Là bởi vì cái xuất cảng Việt Nam qua Mỹ quá lớn. Việt Nam chỉ sau có 3 quốc gia, sau Trung Quốc, Mexico, ở đứng hàng thứ 3 chứ, chỉ sau Trung Quốc, Mexico thôi, thặng dư mậu dịch của Mỹ. Nhiều nước họ nhìn vô họ ngạc nhiên, trời ơi, tại sao thặng dư tới 123 tỷ đô la, một con số quá lớn. Đâm ra Việt Nam trở thành cái nước mà được người ta chú ý. Thành thử ra chuyện mà lãnh tụ Việt Nam xuất hiện trên tờ báo này, nếu mà chúng ta theo dõi thời sự thường xuyên thì chúng ta không nên buồn mà nên vui thì đúng hơn. Đó là cái nếu mình nhìn theo cách tích cực thưa anh. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ nói về ChatGPT đã phân tích hình ảnh này như thế nào thưa quý vị. Rõ ràng gây bão mạng, tranh cãi là có rồi, bây giờ không những vậy. AI nói gì và liệu có đúng hay không, khách quan hay không, tôi chỉ trình bày thôi rồi anh và khán giả tự nhận định. ChatGPT khi mà để cái tấm ảnh này lên đó thì họ phân tích như thế này. Việc sử dụng cặp kính hình ngôi sao vàng đây vốn là biểu tượng quốc gia có thể cho thấy người này nhìn thế giới qua lăng kính của ý thức hệ hay chỉ thấy những phù hợp với tư duy hệ thống. Anh nghĩ sao? Cái đó cũng có thể đúng, nhưng mà ChatGPT thì thưa anh, tôi thì hơi hoài nghi, nhưng mà họ nói cái đó tôi nghĩ cũng là một phần đúng. Khi mà anh nhìn vô cái bức hình này nhưng mà ở đây đó rõ ràng đó là chắc chắn hình ảnh này không phải trong Việt Nam chụp. Đúng rồi. Hình đúng này rồi. là do tờ báo The Economist họ làm vi tính một cách trình bày Photoshop lên đó. Như vậy thì anh nghĩ như thế nào? Liệu cái ý đó có phải là cái ý của bài viết này luôn hay không? Có thể. Bây giờ trước hết đó, để tôi nói cho anh nghe tại sao mà The Economist họ bỏ hình này lên. Anh nên nhớ một tờ tạp chí lớn như vậy đó, khi họ để một tấm hình lên, họ phải có bố cục, họ bàn bạc, họ nói chuyện với người mà graphic, cái người mà vẽ cái hình này. Họ nói đây, tôi muốn anh vẽ cho tôi một cái tấm hình mà chuyên chở đủ những cái ý nghĩa này. Thì cái người họa sĩ là người graphic đó, họ phải vẽ làm sao mà khi mà nhìn vô, cái người bình thường không có thời gian đọc báo, không liếc qua một cái có thể hiểu cái bức hình này nói cái gì. Nó nói toàn bộ câu chuyện. Cái ý mà cuối của cái ban biên tập đó, là họ luôn luôn là mong đợi là chỉ cần một tấm hình có thể nói lên hết cả câu chuyện. Đương nhiên đó là quá lý tưởng rồi, nhưng mà không đạt được cái chuyện đó, khó đạt. Nhưng mà họ cũng phải mong làm sao ít nhất cái người mà bàng quang cũng có thể nắm bắt được một phần nào, độ 5%, 10% cái ý tưởng của ban biên tập. Như vậy là họ thành công. Còn cái người mà nếu mà rành về chính trị, rành về nội bộ Việt Nam, rành về ông Tô Lâm, họ nhìn vô,
họ có thể hiểu tới 50-60%, thậm chí 100% luôn, là cái bức hình này nó chuyên chở cái gì. Anh thấy không? Cái tấm hình này nó quan trọng lắm. Vâng, nó nói lên hết câu chuyện. Nó bằng 1000 lời nói mà người ta nói Đúng như rồi. vậy. Rồi. 1000 gì bằng Rồi. cả tỷ lời nói. Tiếp theo, nó chưa dừng ở đó thôi anh. Tiếp theo, nó phân tích rất là kỹ thưa quý vị. Từ một lần nữa là cặp kính ngôi sao vàng rồi. Bây giờ đó thưa quý vị, sử dụng cặp kính hình ngôi sao vàng, nó lại có ý nghĩa gì nữa? Không, đây. Ý nghĩa ẩn dụ của kính ngôi sao là cái hình ngôi sao. Hồi nãy là nói màu vàng rồi. Bây giờ đó thì họ nói rằng là có thể hiểu là sự thiếu khách quan, chỉ nhìn sự việc qua lăng kính đỏ, tức là bị ảnh hưởng bởi quan điểm chính trị, tuyên truyền hoặc thiên kiến hệ thống. Cũng có thể là sự tô hồng, thấy mọi thứ đều tốt đẹp, tích cực một cách phi thực tế. Anh nghĩ sao? Cũng có thể. Cũng có thể. Nói chung nó nhiều cách để phân tích lắm. Nhiều cách để phân tích lắm. Thì đó là cái cách mà ChatGPT họ phân tích cũng đúng, chứ không phải là không sai. Tức là ông Tô Lâm là một người cộng sản nòi. Tức là ý là nói là ông Tô Lâm có nhìn cỡ nào thì cũng không qua được cái lăng kính của chủ nghĩa cộng sản. Đúng chưa? Mà dính trong kinh tế. Anh để ý cái bức hình á, họ vẽ đó, họ cố tình vẽ cái mặt ông Tô Lâm tươi cười đó và mập hơn bình thường. Anh để ý đi, ông Tô Lâm không mập như vậy. Đúng không? Đúng chưa? Vâng, và anh thấy cái nước da nó đỏ lên. Nước da bóng đỏ hồng lên, nụ cười rất là tươi, nụ cười lạc quan. Đó. Lạc quan yêu đời, chữ sợi tóc vẽ là từng cọng tóc. Tôi ngạc nhiên là tại sao The Economist phải vẽ cái hình này. Đó, rất là thì bây giờ ẩn ý thưa quý vị. Dạ, bây giờ anh nghe tôi phân tích. Rồi. Cái khuôn mặt của ông Tô Lâm bây giờ bỏ ý kiến ra. Nha, anh tưởng tượng không có ý kiến. Là một khuôn mặt coi như là rất là lạc quan, tin tưởng, mạnh mẽ, và nó mập hơn mặt bình thường trong đời sống hàng ngày của ông. Nhìn là biết ngay, không có thể lẫn lộn được. Người ta nhìn, người ta sẽ ngạc nhiên. Bây giờ tôi nói anh bây giờ bỏ hai cái ngôi sao ra, bỏ cặp kiếng ra, người ta ngạc nhiên bộ sao Tô Lâm mập thế. Rõ ràng là tờ The Economist cố tình vẽ cho cái mặt ông là mặt cái xoan. Cái mặt nó không lo lắng, cái mặt nó đang lạc quan và tin tưởng. Cái khuôn mặt của một người đúng là lãnh tụ đất nước là no đầy. Anh thấy không? Nó giống như mặt ông Tập Cận Bình vậy đó, hay là ông Kim Jong Un, mặt béo, thấy không? Trên thực tế Tô Lâm đâu có mập như thế này. Tô Lâm đâu có mập như vậy. Đấy, anh em, họ cố tình vẽ như thế. Họ gửi thông điệp là gì? Cái thông điệp này ông Tô Lâm rất lạc quan, rất tin tưởng và rất đang vui vẻ, hạnh phúc, coi như đỉnh của đỉnh luôn. Đỉnh nóc cái trần luôn. Rồi. Được chưa? Rồi. Tiếp theo. Cái điểm thứ hai anh để ý nè, nếu mà anh nhìn tất cả hình ảnh Tô Lâm đó, từ trước tới giờ đó, rất ít khi thấy ông đeo kiếng, đúng không? Vâng. Anh thấy ở trước ông Nguyễn Phú Trọng lúc nào đeo kiếng ấy, đúng không? Ông Nguyễn Xuân Phúc lâu đọc gì đeo kiếng. Ông Tô Lâm gần như không đeo kiếng, gần như nha. Tức là có một vài lần nó phải đọc gì đeo kiếng rồi. Bình thường anh không thấy hình không đeo kiếng, nhưng mà tự nhiên cái này cho đeo kiếng. Anh thấy không? Họ vẽ gọng kiếng vô đàng hoàng. Vẽ gọng kiếng vô là để gắn hai ngôi sao vô, chứ không phải là để gắn mắt kiếng vô. Bởi vì nếu mà anh vẽ hình ông Tô Lâm mà đeo kiếng thì không đúng Tô Lâm nữa. Vâng. Nó phải có cặp mắt kiếng để hai ngôi sao vô, đúng chưa? Và như nãy anh nói ChatGPT họ bảo rằng là hai ngôi sao này cho thấy là gì? Mặc dù ông Tô Lâm là con người cải tổ, một người đã từng đi qua Mỹ nhiều lần, từng được tu nghiệp ở Đại học Harvard, một người rất là năng động, nhưng vẫn không nhìn mọi vấn đề qua khỏi cái lăng kính của cộng sản, đúng chưa? Đó là thông điệp họ gửi. Tức là mặc dù anh lạc quan, yêu đời, có thể nói là anh là đầy đủ hết, không thiếu cái gì hết á. Cái khuôn mặt của anh cho thấy anh con người rất là mạnh khỏe, hạnh phúc, nhưng anh vẫn không thoát được hai cái ngôi sao. Vâng. Tiếp theo thưa quý vị, chưa dừng lại ở đó. Cái đó là cái kiếng và hình ngôi sao rồi. Bây giờ tiếp tục họ ChatGPT phân tích dựa trên hình ảnh này qua cái khuôn mặt của ông Tô Lâm. Thì họ nói đó là biếm họa về sự hài lòng hoặc tự mãn. Gương mặt vui vẻ, nụ cười rạng rỡ trong khi đôi mắt bị che khuất bởi kính sao. Ngụ ý rằng nhân vật này đang hài lòng, thậm chí tự mãn trước thực tế. Nếu ngôi sao là biểu tượng của quyền lực hay vinh quang, việc đeo nó lên mắt có thể là châm biếm về việc bị lóa mắt vì quyền lực, danh vọng hoặc lý tưởng.
Anh nghĩ Đúng, sao? cũng có thể đúng. Nói chung là ở đây là tất cả những cái gọi là giả thiết nó đều có thể đúng. Thì bởi vì tôi nói anh là khi họ vẽ một cái hình, chỉ có những người trong cuộc họ mới biết là muốn truyền tải thông điệp gì cho họ không bao giờ nói ra. Để cho người quan sát. Anh có thể quan sát bất kỳ cái gì cũng được hết. Anh có thể đưa ra bất kỳ giả thiết nào, miễn nó có cái lý của nó, đúng không? Thì rõ ràng là có thể họ nói, ồ, ông này lạc quan tếu quá, tình hình được Việt Nam còn nhiều cái trở ngại thế mà ông nhìn như thế. Nhưng mà nói như vậy đó là cũng chỉ một phần. Mình nói đi phải nói lại, cũng có thể là họ cũng muốn truyền tải thông điệp đó là mặc dù bị chế độ cộng sản chế ngự, bị lý tưởng cộng sản chế ngự, nhưng ông này vẫn nhìn lạc quan. Mình vẫn có thể nói như vậy được, đúng không? Nói đi phải nói lại, đúng chưa? Vâng. Thành ra ở đây nó nhiều cái lắm, không có nào đúng mà không có nào sai ở đây. Nhưng mà chúng ta cứ dựa trên đó và dựa trên những sự kiện. Ông Tô Lâm đang làm gì, tình hình Việt Nam ra sao, chúng ta có thể dự đoán những cái ý định của ban biên tập The Economist, đúng chưa? Mà cũng không loại trừ cái chuyện này luôn. Anh nói xong thì chưa? Tôi sẽ nói cho anh biết. Chưa hết. Rồi, xin mời anh. Thưa quý vị, và bây giờ đó thì theo như ChatGPT là như thế này. Cách tạo hình khuôn mặt có tính cách điệu, phóng đại, mở ngoặc như trong truyện tranh. Có nghĩa là những cái hình ảnh mà những tờ báo này, tờ báo lớn đó, mà họ không để hình thật mà họ vẽ một cái hình như là trong truyện tranh đó, thì nó tạo cảm giác hài hước nhưng đồng thời cũng có yếu tố châm biếm. Kết luận, hình ảnh này là một tranh biếm họa chính trị nhằm châm biếm hoặc phê phán một lãnh đạo hoặc hệ thống chính trị đang nhìn nhận thực tế một cách phiến diện, tự mãn hoặc lý tưởng hóa quá mức. Kính ngôi sao chính là biểu tượng trung tâm, thể hiện cách nhìn bị giới hạn bởi tư tưởng, quyền lực hoặc sự tô học. Đó, thưa anh, một lần nữa, thưa quý vị, đó là ChatGPT đã phân tích nguyên con về hình ảnh này. Xin mời anh. Vâng, cái điều đó như tôi nói đó cũng không sai. Ở đây không có đúng và sai. Họ nói cũng có phần đúng, là bởi vì cái cơ chế của Việt Nam hiện nay và bao nhiêu năm nó là như thế. Nhưng mình cũng phải nhìn một cách tích cực. Như tôi nói đó, là cái khuôn mặt của ông, cái ban biên tập họ cũng có thể cho người ta hiểu rằng là mặc dù như vậy nhưng cái khuôn mặt của ông có vẻ tin tưởng, có vẻ lạc quan, đúng không? Một mặt mình có thể nói là ông lạc quan tếu, ông tin tưởng quá mức, đúng không? Lạc quan quá mức, chứ không thể làm được như vậy theo cái ChatGPT nó nói như thế. Nhưng mình cũng có thể nói luôn là nhiều khi The Economist họ là mặc dù bị che khuất như vậy, bị lý tưởng cộng sản che khuất như thế, cơ chế che khuất như thế, bao nhiêu cái che khuất như thế, nhưng ông vẫn nhìn một cách lạc quan và tin tưởng. Mình vẫn có thể nói như vậy được, đúng không? Nếu mà nói tích cực. Đó. Rồi bây giờ xong hết ChatGPT, đúng không? Vâng. Nó có một cái thông điệp nữa, cái này nghe nó hơi hài hước nhưng mà có thể là đúng luôn, không thể mà loại trừ ra được. Tại sao lại 2 ngôi sao, không là 3 ngôi sao, không là 4 ngôi sao? Tại sao là 2 ngôi sao? Họ vẫn có thể để một ngôi sao ở miệng hay là trên đầu được vậy, anh thấy không? Mà anh để ý có một ngôi sao nhỏ ở dưới áo là cái đó, tự nhiên anh để ý này, anh nhìn thấy nè, cái lá cờ Việt Nam tự nhiên nó nhỏ, anh thấy không? Nó cho thấy rằng là gì? Đúng ra nó có thể làm cái lá cờ Việt Nam lớn hơn, nhưng mà họ vẽ cái lá cờ Việt Nam nhỏ đi, anh thấy chưa? Mục đích ở đây là gì? Có thể nói là vẫn là lá cờ Việt Nam, nhưng cái chuyện mà dân túy, cái chuyện tổ quốc, cái chuyện dân tộc bắt đầu nó nhỏ bớt đi, nhìn về tương lai, nhìn về các cơ hội kinh tế. Cái mặt của ông Tô Lâm á, mà béo như thế, tôi xin lỗi dùng chữ béo, là mặt tư bản, anh thấy không? Ngày xưa đến các lãnh tụ cộng sản đa số má hót không à. Vâng. Ít có anh nào mà mập mạp lắm. Ông Tô Lâm rõ ràng họ vẽ cái mặt ông mập mạp. Và 2 ngôi sao tôi nói cho biết luôn, có thể ngụ ý là gì? Ông muốn 1 đít 2 ghế, anh thấy chưa? Không loại trừ chuyện này nha. Vâng. Bởi vì anh nên nhớ ông Tô Lâm từng 1 đít 2 ghế rồi, từng là ngồi 2 ghế rồi, và bị mất cái ghế chủ tịch nước, bị tước mất chức chủ tịch nước, bị Quốc hội tước mất chứ ông không có từ chức. Phải nên nhớ là như vậy. Thì không loại trừ là sau đại hội 14, nếu ông củng cố quyền lực, ông vẫn có thể nắm trở lại chức vừa tổng bí thư vừa chủ tịch nước. Không loại trừ 2 ngôi sao này là 2 cái chuyện đó.
Anh thấy chưa? Không thể là 3 ngôi sao được. Vì anh nhìn á, nếu ông Tô Lâm trong thời gian qua, nếu ngắm 2 chức như vậy, kinh hoàng cỡ nào, giống trường hợp Tập Cận Bình, thì trong 4 cái bài của The Economist nó có nhắc một lần, nó nhắc một chuyện. Anh tính như ông lên tổng bí thư 9 tháng, trong đó chỉ làm chủ tịch nước có coi như là một thời gian rất ngắn. Đi 13 nước, có tổng bí thư nào mà trong một thời gian 9 tháng đi 13 quốc gia không anh? Trong khi ông là chủ tịch nước chỉ có bao nhiêu? Từ tháng 5 đến tháng 8 mà. Có đúng không? Rất ngắn, có vài tháng mà. Thì cho là thời gian ông đi nhiều, nhưng mà trong thời gian khi làm tổng bí thư vẫn còn đi công du nước ngoài như là một chủ tịch nước. Như vậy đủ thấy cái ước vọng của ông như thế nào. Anh thấy chưa? Đó là cái chuyện chúng ta phải để ý. Thành ra ông Tô Lâm không loại trừ chuyện là vẫn mong có là nhất thể hóa 2 chức vụ tổng bí thư và chủ tịch nước. Cho nên có thể vì như vậy mà The Economist họ vẽ 2 ngôi sao lên, không loại trừ cái chuyện đó, thưa anh. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ nói đến nội dung. Thưa anh, có gì đáng chú ý? Thế anh, trong 4 bài viết này á, thì có một bài nói về người Việt kiều, về xây dựng đất nước. Thì tôi đọc cái bài đó rồi thấy là rất kém, không đáng kể. Còn lại 3 bài kia thì đáng kể hơn. Đó. Một bài đó thì như nãy chúng ta thấy cái tựa đó trên cái hình đó, cái bài đầu tiên là The Man with a Plan for Việt Nam đó, anh cho coi cái bài cái hình đó. Cái bài này anh có thể nói đi, tôi sẽ mở lại. Vâng. Cái bài này thì viết rất là tầm thường, mà thậm chí là không đúng luôn. Tôi cho cái bài đó bài viết vớ vẩn. Chỉ có 3 bài kia là đáng kể. Cái bài đầu tiên The Man with a Plan for Việt Nam, tức là người đàn ông mà có kế hoạch cho Việt Nam. Cái bài thứ nhì đó là Việt Nam squeeze between America and China looks for new friends, tức là bị kẹp giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, bây giờ đang tìm những bạn mới. Và cái bài thứ 3 là bài quan trọng nhất, Vietnam's economy is booming but its new leader is worried. Đó, bài này bài quan trọng nhất. Tôi nghĩ là hôm nay chúng ta sẽ đào sâu bài này. Tức là kinh tế Việt Nam đang bùng nổ, nhưng người lãnh đạo mới lo lắng. Vâng, rồi. Đó. Trước khi đến nội dung, có một cái điểm này rất là quan trọng. Tại sao chỉ trong vòng một ngày 22 tháng 5 mà có tới 4 bài dập, 4 bài bơm Việt Nam và ông Tô Lâm, 4 bài cùng một lúc, thì anh nghĩ sao? Tôi nghĩ rằng nếu mà nói bơm Việt Nam và ông Tô Lâm thì cũng là hơi gượng. Thực sự nếu đọc trong chỗ này họ nêu cả ưu điểm và khuyết điểm. Vâng, nhưng mà bởi vì trên không gian mạng có luôn cả sự tranh cãi là họ nghĩ rằng đây, một lần nữa nhé, tranh cãi không, tại vì họ không đọc. Không, ở đây đó là họ nghi ngờ là đây là hàng order. Anh nghĩ sao? Hàng đơn đặt hàng. Mình không rõ chuyện đó, mình không biết được. Mình không ở bên trong, mình không biết. Nhưng mà như tôi nói thì hồi đầu chương trình đó, Việt Nam bây giờ trở thành nước quan trọng, được người ta chú ý. Và có thể nói đó là trong cuộc chiến thương mại hiện nay giữa Trung Quốc và Mỹ đó, Việt Nam là một cái con cờ rất quan trọng luôn. Anh thấy không? Mỹ nhắm vào Việt Nam đánh 46% là muốn chặn đường Trung Quốc. Và ông Tập Cận Bình đi sang thăm Việt Nam vào giữa tháng 4, đúng không? Cũng gửi cái thông điệp là phải chặn Mỹ lại. Đó, anh nhìn những sự kiện trong thời gian qua, tự nhiên Việt Nam trở thành một, có thể nói nếu mà nói là key player thì nó hơi quá đáng, nhưng mà phải nói rằng là một major player, nó nhẹ hơn key một chút xíu. Việt Nam gọi là một tay chơi đó, một tay chơi gọi là quan trọng, chứ không phải là thiết yếu, thấy không? Còn coi như Việt Nam bị ép vào giữa, và Việt Nam phải giải quyết như thế nào. Thành thử ra người ta chú ý Việt Nam, mà khi chú ý Việt Nam thì như tôi nói đầu chương trình đó, thì họ phải nghiên cứu. Bởi vì 4 bài viết này của The Economist thì tôi không tin họ viết một sớm một chiều mà được, mà họ phải chuẩn bị rất lâu. Họ kiểm chứng các cái thông số này kia các thứ, và họ làm đâu đó, họ edit hết, họ sửa chữa và họ mới đưa ra. Đó. Và họ đưa ra vào lúc này thì cũng có thể có người nói chắc là bơm Việt Nam, order Việt Nam. Thậm chí có người nói đưa ra lúc này để cho người Mỹ hiểu Việt Nam như thế nào, để có lợi cho Việt Nam trong cái chuyện mà sắp tới đàm phán với Mỹ. Nhưng mà trong đây đó, anh đọc kỹ anh thấy cũng đưa ra bộc lộ những cái điểm yếu kém của Việt Nam, chứ không phải là không có. Thành ra thưa anh,
để mà biết cái 4 cái bài này nó có lợi có hại cho Việt Nam, chúng ta không rõ, khó đánh giá, và thời gian mới trả lời. Nhưng có một điều chắc chắn mà chúng ta có thể trả lời được là Việt Nam ngày càng được thế giới chú ý, đặc biệt trong cuộc chiến thương mại giữa Trung Quốc và Mỹ, và đặc biệt là cái sự xuất hiện của ông Tô Lâm, người ta chú ý. Cho nên khi người ta chú ý thì người ta đề cập, và khi anh biết báo chí phương Tây người ta đề cập, người ta không cho uống nước đường, người ta pha cả nước đường cả nước chanh luôn, đúng không? Bởi vì ta đưa sự thật mà. Thành ra là nếu mà nhìn một cách tích cực á, thì đây là cái cách mà để cho nước ngoài nhìn vào Việt Nam, tình hình Việt Nam như thế nào, để họ biết Việt Nam có những thuận lợi nào, những khó khăn nào. Và nếu người ta tính chuyện đầu tư hay không đầu tư, người ta nhìn vô những cái này để người ta thấy, người ta đi những nước cờ của người ta đó. Nhưng mà chung quy lại một lần nữa, chúng ta không biết là những bài viết này nó lợi hại, thời gian mới trả lời. Nhưng rõ ràng nó đưa ra những cái điều đáng để học hỏi, rất đáng để học hỏi, phải nói là như vậy thôi. Như vậy đó thì 4 bài, cái bài liên quan Việt kiều không quan trọng. Bây giờ có 3 bài, anh muốn nói về bài nào trước? Thưa anh, phải nói là cái bài mà giữa Việt Nam mà bây giờ phải bị kẹp giữa Trung Quốc và Mỹ. Thực ra trên chương trình này chúng ta nói nhiều lần rồi, cái bây giờ ai cũng thấy rồi, thấy không? Khi mà Mỹ mở ra cuộc chiến thương mại với Trung Quốc tìm cách tuồn hàng qua Việt Nam để chạy qua Mỹ, trốn thuế. Ông Trump đã biết cái điều đó, nhưng ông không làm được là bởi vì ông bị thua Biden năm 2020. Khi Biden lên làm tổng thống, Biden làm lơ chuyện đó, là để giúp Việt Nam. Chúng ta đã nói chuyện này nhiều lần rồi, đúng chưa? Xui cho Việt Nam đó là ông Donald Trump lại trở lại và ông nhắm người Việt Nam. Và trước đây cũng trên chương trình này chúng ta đã nói nhiều lần, ông Tô Lâm cũng đã thấy chuyện đó theo cái cách của Trung Quốc, tức là bớt không có lệ thuộc vào Mỹ. Nhưng mà khổ với Việt Nam cần tiền, vẫn tiếp tục đẩy hàng qua Mỹ. Thì ông Tô Lâm anh tính là ông đã tính cái chuyện là phải đi đa phương hóa. Anh biết bây giờ Việt Nam có 17 cái hiệp định thương mại tự do, ông nọ Phạm Minh Chính cũng nói bây giờ phải đẩy mạnh cái chuyện đó, rồi tìm các khách hàng mới chứ không lệ thuộc như hiện nay. Nhưng mà làm cái chuyện đó rất là lâu, không phải một sớm một chiều làm được. Rồi một mặt đó thì Mỹ ép Việt Nam là phải ngăn chặn hàng của Trung Quốc. Việt Nam không thể ngăn chặn được. Việt Nam mà ngăn chặn Trung Quốc á, thì Trung Quốc sẽ trừng phạt Việt Nam. Họ có nhiều cách để trừng phạt, và họ đã nói thẳng như vậy rồi. Thành ra cái bài đó nói là ông Tô Lâm nằm ở giữa, bây giờ phải đi tìm những bạn mới. Đó là lý do tại sao anh thấy không, có 9 tháng trời ông đi 13 nước, mà có 9 tháng trời nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện thêm 6 nước, trong khi trước đó cả bao nhiêu năm mới lên được có 7 nước thôi. Bây giờ tổng cộng là 13 nước. Coi trong 9 tháng Tô Lâm là đạt được 6 nước, gần bằng là cái con số trước đây là 7 nước. Anh thấy chưa? Coi như có thể nói là nó vào khoảng có 80% của những gì Việt Nam làm trước đó, trước khi Tô Lâm lên. Đó. Thì cái bài viết nó nói rõ những cái chuyện như vậy, là Việt Nam giờ phải tìm cách không buông Mỹ, không buông Trung Quốc, nhưng phải tìm cách làm sao tự lực. Ông Tô Lâm đã thấy được cái điều đó. Nhưng mà như tôi nói đó, làm không phải lẹ mà được, phải một sớm một chiều, phải từ từ. Thì đó là cái hướng đi. Cho nên cái tựa bài á, nó mới nói rằng là look for new friend. Thấy không? Squeeze between là bị ép giữa Trung Quốc và Mỹ. Bây giờ phải đi tìm bạn mới. Nhưng mà không bỏ hai người bạn này. Bởi vì Trung Quốc nó quá quan trọng về mặt nguyên liệu cho Việt Nam. Mỹ quá quan trọng về việc bán hàng sang. Tức là một anh quan trọng về nhập khẩu, mà anh quan trọng về xuất khẩu. Nhưng mà không có dựa hai anh này nữa. Tìm cách đi tìm bạn mới. Đó. Nội dung cái bài viết nó nói như thế. Xin nhắc lại, trong vòng 9 tháng ông Tô Lâm đi thăm 13 quốc gia và đưa lên đối tác chiến lược toàn diện thêm 6 quốc gia nữa, tổng cộng 13 quốc gia. Là mình nhìn ngay là mình biết ngay là qua cái bài báo này là ý đồ của ông này là gì.
đi tìm bạn mới, đi tìm cái hướng mới, chứ không có như cũ nữa. Bởi vì cái lối làm ăn cũ trước giờ đó, nó chậm quá. Tất nhiên anh nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược thêm 6 quốc gia nữa này kia, không phải là anh được ngay hết, nó cũng mất thời gian. Mà ít nhất đó, là tôi với anh là bây giờ chơi thân với nhau, tôi vô nhà anh nó dễ hơn. Còn trước đây tôi không thân với anh thì trước khi vô nhà anh tôi phải hỏi xin phép, đúng không? Bây giờ thân với anh rồi, tôi có thể không cần xin phép anh, tôi qua tôi gõ cửa tôi bước vào. Điều đó không nghĩa là vào anh sẽ mời tôi ăn, nhưng bây giờ tôi bước vào cửa nhà anh nó dễ hơn là trước đây tôi phải xin phép anh, có đúng không? Đó thì nội dung của bài báo đó nói là như vậy thưa anh. Vâng, như vậy thì trước khi nói đến bài tiếp theo đó, anh có nghĩ rằng là cái nội dung của bài này cho thấy là Việt Nam không muốn nghiêng qua cả Mỹ hay là Trung Quốc hay không? Vẫn tiếp tục muốn đứng ở giữa, nhưng mà đồng thời đó đi kiếm những cái đối tác khác trong lúc mà đang căng như thế này. Anh nghĩ sao? Chắc chắn. Anh nếu đọc hết 3 cái bài này sẽ thấy đó. Tức là từ trước thì Việt Nam vẫn sử dụng cây gọi là ngoại giao cây tre. Mình hay nói nôm na là đu dây đó, đu dây giữa hai anh đây. Nhưng bây giờ bắt đầu đu dây nó khó rồi. Dây bắt đầu căng rồi, phải tìm cái dây khác nữa. Vẫn tiếp tục đu, nhưng mà nhìn ở những nơi khác. Nếu mà dây này đứt là tôi nhảy qua dây kia liền. Đó, mình hiểu nôm na là như thế. Anh hiểu không? Thì trước thì Việt Nam chỉ có đu một cái dây thôi. Bây giờ tự nhiên thấy mẹ, cái ông này ông hăm cắt dây mình, cái ông Mỹ ông hăm cắt dây mình. Bởi vì thưa anh, 46% là Việt Nam cứ là giảm GDP 2-3% là chuyện thường. Thầy biết ông này sẽ cắt dây mình lúc nào không biết, ông kia cắt dây mình lúc nào không biết. Bởi vì sao? Cái ông phía Bắc đó là có tranh chấp biển đảo với mình nữa, không tin được. Thì bây giờ đó mới nói thẳng đó, trong cái bài viết họ nó cho thấy đó gì. Bởi vì trước đây Việt Nam chưa đủ sức, đúng không? Vẫn phải đu một cái dây này. Bây giờ bắt đầu là khá rồi, tính cái chuyện là có thể nhảy qua cái dây khác. Nếu một trong hai cái đầu dây nó đứt, mà đứt không phải Việt Nam đu căng mà tự nó cắt đứt đó, thì các cái chuyện đó là chuyện bình thường thôi anh. Mà tôi với anh trên chương trình này đã nói nhiều lần rồi. Cái bài này của The Economist họ lặp lại vậy, cũng na ná như vậy thôi thưa anh. Bây giờ chúng ta sẽ nói bài tiếp theo. Anh muốn nói đến bài nào thưa anh? Còn 2 bài cái nữa. bài đó, cái bài tiếp theo là The Man Who Has a Plan for Vietnam. Rồi, như vậy là bài bìa đó, lên bìa đó. Vâng, bài bìa đó. Xin mời anh. Thì cái bài này đó nói về cái trường hợp của ông Tô Lâm, một người từng là Bộ trưởng Công an 8 năm và nổi lên nhờ cái phong trào đốt lò của Nguyễn Phú Trọng. Thì tôi xin mở ngoặc cái này chút xíu. Họ viết rất là đơn giản. The Economist họ viết có lẽ là hơi không tế nhị. Họ nói là ông này nổi lên nhờ chính sách đốt lò, thì một số người trong nước họ phản ứng, họ bảo viết như vậy tức là phủ nhận cái công của Nguyễn Phú Trọng. Thì nói vậy cũng hơi quá, nhưng mà tại The Economist họ viết tắt, họ viết không rõ ràng thôi. Theo chúng ta hiểu thế này, ông Nguyễn Phú Trọng cái chính sách đốt lò ông thành công là nhờ ông Tô Lâm, phải nói như thế. Cái là không có ông Tô Lâm thì ông Trọng không đốt lò nữa, đúng không? Thành ra họ nói vắn tắt là ông Tô Lâm lên nhờ chính sách đốt lò rồi xong cái chuyện đó, đúng chưa? Cái thứ hai đó là khi mà ông Tô Lâm ông lên, bắt đầu là ông phải củng cố quyền lực, đúng không? Đâu đó ông nhìn thấy vấn đề, ông từng đi ra qua Mỹ, đi nước ngoài rồi, là không biết ông có một cái gì đó với Việt Nam. Bây giờ ông có kế hoạch cho Việt Nam rồi sao? Ông thấy rằng những cái gì Việt Nam làm trong mấy chục năm qua, kể cả thời kỳ đổi mới luôn, nó cũng quá rồi, nó lỗi thời rồi, nghe không? Cho nên là phải thay đổi, cải tổ hành chính, cải tổ cơ chế, đủ các cải tổ hết, để làm sao có một kế hoạch mới, hoàn toàn mới. Tức là Việt Nam vẫn đang phát triển, nhưng phát triển kiểu này là hỏng. Và ông thường nói mà, tháng Giêng có nói là chúng ta, thời gian không đợi chúng ta. Thế giới bây giờ thay đổi hàng ngày mà Việt Nam vẫn cứ như cũ. Ông nói mà, đây là lời ông Tô Lâm từng nói. Nghĩa là gì? Đây là cơ hội cuối cùng, mà không vươn mình nổi thì không có cơ hội nào khác hết. Phải làm cái gì nó thay đổi cả những cái. Bởi vì sao? Ông cũng nói Việt Nam mà nếu mà cứ tiếp tục làm như này thì không thoát được cái bẫy thu nhập trung bình thấp. Việt Nam giờ không có đói,
Họ nói ngay cái tư tưởng của ông Tô Lâm là Việt Nam giờ có đói, nhưng mà làm sao để vươn lên bằng các nước khác trong khu vực, cái đó mới là điều quan trọng. Chứ đói hay không đói là đúng không? Bây giờ sao anh bằng người ta? Mà khi anh bằng người ta, anh lên rồi đó, anh đẩy được đất nước lên rồi đó, thì anh không lệ thuộc vào Mỹ và Trung Quốc nhiều như anh lệ thuộc hiện nay. Tất nhiên đại đa số người Việt Nam sẽ không đồng ý cái chữ mà tôi nói lệ thuộc Trung Quốc và Mỹ. Quý vị không đồng ý, quý vị không hài lòng, nhưng mà xin lỗi quý vị, đó là sự thật. Ông Tô Lâm biết hơn ai hết, Đảng Cộng sản Việt Nam biết hơn ai hết. Trên báo chí quý vị cứ nghe toàn lúc đường mà không nói Việt Nam ngàn năm văn hiến là sao mà lệ thuộc. Nhưng mà thưa quý vị, đó là sự thật. Quý vị đọc bài báo của The Economist nói sự thật, mà tôi với ông Đà Rách Phạm cũng nói sự thật bao nhiêu năm nay, quý vị không tin. Vâng. Nhưng mà quý vị bảo là chúng tôi nói như vậy là chúng tôi xúc phạm quý vị. Nhưng mà những tờ này nói thì họ tin, mà cũng như những gì chúng ta nói đó. Không, mà ông Tô Lâm ông cũng biết như vậy luôn. Vâng. Và khi mà ông Tô Lâm nói là cái Việt Nam là chỉ bán mồ hôi không khác gì chúng ta nói đó, thì dân Việt Nam lại chấp nhận. Không, lát tôi trở lại cái điểm bán mồ hôi. Cái bài sau đó nói rất là hay về chuyện bán mồ hôi. Vâng. Tôi trở lại cái vấn đề là gì? Ông Tô Lâm biết là Việt Nam là nước nhỏ, vẫn phải lệ thuộc vào nước lớn, lệ thuộc Trung Quốc và lệ thuộc Mỹ. Thành ra bây giờ ông bảo là phải có kế hoạch cho Việt Nam vươn mình lên. Mà khi anh vươn lên được đó, thì anh bớt lệ thuộc hai anh kia. Mà khi bớt lệ thuộc cái là gì? Người ta nể anh hơn. Hỏi anh chứ, Donald Trump làm cái gì mà quất 46% thuế, cái là xúc phạm vô cùng lớn. Tôi nói thật với anh, tôi nói sự sỉ nhục. Không ai cảm giác cái sự sỉ nhục lớn bằng Tô Lâm. Đọc cái bài báo mới hiểu. Bởi vì ông phải có một kế hoạch làm sao không bao giờ bị như thế nữa. Tôi sẽ không bao giờ bằng nước Mỹ, nhưng tôi sẽ làm cho Việt Nam không bao giờ bị nước Mỹ quất cái kiểu như vậy nữa. Đó là cái tư tưởng, cái ý định của ông Tô Lâm trong bài viết này. Bởi vì nó là the man who has a plan for Vietnam, có một kế hoạch cho Việt Nam. Đó, họ nói là nói như vậy, tức là tất nhiên chuyện ông làm được hay không thời gian trả lời, nhưng mà đó là cách nhìn của ông Tô Lâm mà theo bài báo này họ nói. Tại Việt Nam mà nếu mà không vươn lên, không khá lên thì thưa anh, suốt đời vẫn lệ thuộc người ta, và suốt đời nằm trong cái bẫy là quốc gia có thu nhập trung bình thấp. Chỉ vậy thôi. Cho nên phải có một kế hoạch, và ông có kế hoạch, còn cái chuyện ông làm được hay không nó còn lệ thuộc vào nhiều cái nội địa và bên ngoài nữa. Đó, nhưng mà đó là cái hướng ông đi là như thế. Anh. Vâng, nhưng mà anh thấy là cái bài này đó họ viết rất là thú vị. Tôi highlight đây, quý vị thấy đây. Đây, bên này đi. Như vậy thì thấy rõ hơn. Anh thấy là cái hàng chữ to đó là The Man with a Plan for Vietnam. Nhưng mà tôi chú ý cái hàng chữ nhỏ cũng rất là đáng chú ý, thưa quý vị. Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đang muốn cứu vãn câu chuyện thành công kỳ diệu của châu Á. Thưa anh nghĩ sao? Không, người đàn ông cứng rắn của Đảng Cộng sản Việt Nam. Người đàn ông cứng rắn của Đảng Cộng sản Việt Nam đó. Đang muốn, có nghĩa là muốn cứu lấy cái thành công mà có thể nói là thành công này của Việt Nam là coi như là nổi tiếng đó, vĩ đại của châu Á đó. Có nghĩa là ông Tô Lâm không muốn Việt Nam bị mất đi những thành công trong những năm vừa qua. Đó. Không những không muốn mất đi thành công mà còn muốn thành công hơn. Vâng. Như vậy có nghĩa là nó lại càng đi ra một cái thông điệp là việc ông Lâm đang muốn làm nó còn phụ thuộc vào cái vụ 46%. Nhiều thứ lắm, nó nhiều thứ lắm. Tất nhiên nó còn có những thứ bên ngoài, nó có những thứ bên trong, nó có những cái chuyện mà nay mai nó xảy ra mình không biết trước được. Tôi nói ví dụ như là Covid-19 có ai nghĩ nó xảy ra đâu, hay là bão ra cái gì, ra gì ở Việt Nam có ai nghĩ nó xảy ra đâu. Chuyện đó mình không đoán được, đúng không? Nhưng mà mình có kế hoạch. Đó, ý cái bài viết này nó nói đó, ông Tô Lâm có cái kế hoạch, ông có cái ý định làm cái chuyện đó. Mà ý định đó là gì? Đẩy Việt Nam lên cái tầm cao hơn để không bị lệ thuộc hai cái cường quốc kia nữa. Đơn giản như vậy. Cái đó là cái mong ước của ông. Ông có cái kế hoạch như sao
Bởi vì anh, như tôi nói này, cái chuyện mà lâu lâu anh cứ thấy là gì, đi qua thăm Bắc Kinh xong về là bắt ngư dân Việt Nam, hay là đem tàu ra là khảo sát, thấy không? Cắm ra hôm nọ là ông Tập Cận Bình 15 tháng 4 sang thăm ông Tô Lâm thì kéo cờ ra cái gì bãi đá gì ở trong đảo Thị Tứ đó, anh nhớ không? Đá Hoài Ân. Bãi đá Hoài Ân. Rồi ông Donald Trump thì hứng cái quất 46%. Ông Tô Lâm không muốn điều đó xảy ra nữa, anh không? Không muốn điều đó xảy ra, tại vì có nhiều quốc gia còn nhỏ hơn Việt Nam nữa mà Mỹ và Trung Quốc không dám đối xử như thế, nghe không? Cho nên cái ở trong đây nói a man who has with a plan for Việt Nam, nó là cái chỗ đó. Như một lần nữa, làm được hay không chúng ta chưa biết, nhưng mà ông có cái kế hoạch như vậy. Bởi vì nếu mà Việt Nam thành công về mặt kinh tế, thành công đủ thứ ấy, nhưng mà tại sao vẫn cứ mấy cường quốc lâu lâu nó bẹo một cái, rất là khó chịu. Mà như vậy anh không làm ăn gì được hết. Một lần nữa, tờ đi con biết nói rằng gì, ông Tô Lâm muốn là Việt Nam vươn lên để bớt lệ thuộc vào hai quốc gia kia và đi tìm những người bạn mới. Đó là mục đích của bài viết, nó nói như thế rồi. Vâng, như vậy thì trong bài này anh còn muốn nói gì nữa không? Không, chúng ta sẽ qua bài dài Tôi nhất. nghĩ là đủ rồi, tại vì cái bài đó nó nói lên những cái chuyện mà chúng ta đã nói lâu nay rồi. Vì đi vào chi tiết hơn thì cái bài cuối cùng tôi nghĩ nó thú vị hơn. Vâng. Vâng, như vậy thì xin mời anh. Vâng, cái bài cuối cùng đó thì nó có hai phần. Một phần nó nói về những cái thành công của Việt Nam từ cái thời đổi mới thập niên 80 cho đến bây giờ, phải nói là câu chuyện thành công. 50 năm về trước như thế nào, bây giờ 50 năm sau như thế nào. Chẳng hạn như bây giờ đó, nói là cái lúc mà Việt Nam khó khăn, nó lạm phát hàng năm có lúc lên tới 454%. Một nửa dân Việt Nam sống trong nghèo đói, thấy không? Rồi nghĩa là đủ thứ chuyện đấy. Nói chung là chuyện đó chúng ta, tôi nghĩ không nên nói nhiều. Rồi trong 40 năm qua nhờ cái đổi mới mới thay đổi và thu hút đầu tư nhờ lao động rẻ, rồi các nhà đầu tư đổ vào, thấy không? Việt Nam, các đại gia lớn làm sao lúc lên tới 400 năm, các đại gia lớn không thiếu đại gia nào vào Việt Nam, và đầu tư vào Việt Nam cũng tăng lên. Nói chung mọi chuyện rất là tốt đẹp, và tăng trưởng kinh tế như tôi nói hồi nãy là cứ 6% trung bình kể từ năm 95 tới giờ, trung bình là cứ 6% trở lên, thấy không? Rồi các đại gia vào, hồi nãy tôi nói rồi, thấy không? Rồi nói chung là mọi chuyện là thành công. Xuất cảng sang Mỹ năm nào tăng đó, nhập cảng Trung Quốc đều tăng. Nói chung là tốt đẹp. Người dân Việt Nam bây giờ không còn nghèo đói nữa, thấy không? Bây giờ là xuất cảng nó có những năm nghĩa là nếu mà tính ra đó gấp 8 lần hồi năm 2007. Xuất cảng Việt Nam bây giờ gấp 8 lần hồi năm 2007. Nói chung là câu chuyện thành công, rất thành công. Thế vì tại sao Tô Lâm vẫn muốn Việt Nam vươn lên? Thì nãy tôi nói rồi. Thì trong bài viết này đó, họ nêu ra một số thách thức mà ông Tô Lâm phải trải qua. Thì bây giờ nó trở lại cái cặp mắt kiến mà có hai ngôi sao, tức là ông vẫn nhìn qua lăng kính người cộng sản đó, thì bao giờ ông không nhìn qua lăng kính đó? Đó là câu hỏi lớn. Thì bây giờ đó, Việt Nam gặp một số cái thách thức. Ví dụ này, mặc dù Việt Nam xuất cảng nhiều như thế, và trở lại câu nói của ông Tô Lâm, cũng chỉ bán mồ hôi và phá hoại môi trường chứ không làm gì được hết. Việt Nam không đóng góp nhiều trong cái kỹ nghệ xuất cảng. Trong đó Việt Nam làm những việc nó đóng gói này kia, testing vớ vẩn, không làm gì nữa. Cho nên Việt Nam lại lệ thuộc vào những công ty này. Và chính vì như vậy đó, cái hiệu quả lao động Việt Nam rất là thấp. Theo The Economist đó, cái hiệu quả lao động một giờ của công nhân Việt Nam nó chỉ bằng 37% so với các quốc gia mà có thu nhập trung bình trên thế giới ở châu Á.
Tức là 1 giờ người ta làm được 100%, mình làm được 37%. Xin lỗi, 37% thấp hơn chứ. Tức là 63%. Thấp hơn người ta 37% trong 1 giờ lao động. Nó tính là như thế. Bởi vì là mặc dù là người ta đầu tư rất nhiều, làm được 100% mình nghe không lên. Bởi vì chỉ làm những việc rất đơn giản. Thấy không? Không có làm những công việc mà không đòi hỏi sự là khéo tay lắm. Tôi chỉ nói cái chuyện tại sao mà iPhone ráp bên Trung Quốc nhiều, bởi Trung Quốc rất khéo tay, nó huấn luyện. Việt Nam chưa có được đạt đó, chưa ráp được iPhone, chưa bắt được một con ốc. Đó là cái mà họ nói rằng là thách thức đầu tiên là Việt Nam vẫn chưa có gọi là cải tiến công nghệ để làm chủ công nghệ của mình. Tôi xin mở ngoặc tí xíu là cách đây mấy ngày trong hội nghị ông Tô Lâm có đề cập đến bộ tứ trụ cột. Anh nhớ không? 4 nghị quyết quan trọng. Đó là nghị quyết 57 thúc đẩy khoa học công nghệ. Đây, cái này chính cái mà tôi đang nói đây. Mà ông Tô Lâm nói bán mồ hôi không? Trong 100% sản phẩm xuất cảng ra nước ngoài thì Việt Nam chắc đóng góp về kỹ thuật độ chừng vài %, nhiều lắm 10%. Đó. Bây giờ phải thúc đẩy khoa học công nghệ. Tôi nhớ cách đây vài tháng ông Bộ trưởng Khoa học Kỹ thuật Việt Nam, ông nói nếu bây giờ tôi nhớ ông lập lên làm Phó Ban Tuyên giáo Trung ương, ông bảo Việt Nam chỉ có 5.000 kỹ sư về làm con chip thôi. Bây giờ cần phải có 15.000 kỹ sư, đó là 20.000. Việt Nam chưa có. Thì đây là cái nghị quyết 57 ông Tô Lâm nói đây. Thúc đẩy khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo. Ông còn muốn luôn, trong tờ The Economist nói là làm sao mà cải tiến mà 1 năm đó cái ngành công nghệ không phải kiếm được 100 tỷ đô la. Đó là nghị quyết 57. Nghị quyết 59 chủ động hội nhập quốc tế. Đó, thấy chưa? Việt Nam hội nhập quốc tế về mặt ngoại giao thôi, còn thương mại là chưa đủ, cho nên mới lệ thuộc Mỹ. Cho nên nghị quyết 59 cũng là một trong 4 nghị quyết quan trọng. Rồi nghị quyết 66 là đổi mới thể chế tư pháp. Lát tôi sẽ nói về cái chuyện đó. Và cuối cùng là nghị quyết 68 thúc đẩy tư nhân làm giàu tối đa, đúng không? Bây giờ trở lại cái bài của The Economist. Thì cái thách thức nữa là gì? Là đối với các cái mà hội nhập quốc tế đó, thì trong đây họ nói là Việt Nam chưa có một doanh nghiệp nào vươn ra được thế giới. Các tập đoàn Việt Nam nhiều lắm, nào là Vingroup, nào là Sun Group, nào là Viettel, nào là Vietjet, đủ thứ các tập đoàn giống như Chabo của Nam Hàn, nhưng mà chưa anh nào ra tầm cỡ thế giới, đúng chưa? Anh thấy là Nam Hàn nó có là Samsung này, thấy không? Rồi Đài Loan có Evergreen này, thấy không? Nam Hàn còn có cái gì nữa? Cái gì Lucky Star này, đại khái như thế. Họ sản xuất như thế nào? Họ trở thành những ông gọi là ông đại gia ở thế giới, hoặc là những đại công ty ở thế giới. Việt Nam chưa có. Tại sao Việt Nam chưa có? Đây, thấy không? Anh chưa hội nhập riêng. Do cái cơ chế, cái đổi mới cơ chế. Nghị quyết 58 nó nói cái chuyện 58, 59, quyết 59. Xin lỗi. 66 chứ. 66. Cơ chế là gì? Tờ The Economist nói thẳng luôn. Các anh nuôi các tập đoàn giống như Nam Hàn, nhưng các anh không dám sắt nữa. Ông Tô Lâm chưa dám chặt. Bên Nam Hàn các chaebol đó được nhà nước hỗ trợ tối đa, nhưng anh làm mà không được, không có lời không xong, tôi chặt anh. Trường hợp Daegu từng đứng thứ 3 tại Nam Hàn, cho biến luôn. Tôi hỗ trợ anh mà anh làm không ra gì cả. Thế thì bây giờ Việt Nam nó có những cái tập đoàn như thế, nếu làm ăn thua lỗ, họ nêu thẳng trong đây luôn. Trường hợp Vingroup, trong bài The Economist nói thẳng Vingroup luôn, làm tới đầu lỗ thôi đó. Điện thoại rồi xe điện thì tùm lum la. Bây giờ sắp sửa giao đường cao tốc nữa, đích giao đường cao tốc Bắc Nam nữa. Bài báo The Economist nói rõ như vậy.
Mà anh nhìn đi, ở bên Nam Hàn đó, các cái chaebol đó là nó đều đều nhau, nó không hơn bao nhiêu đó. Việt Nam thì rõ ràng Vingroup nó vượt trội các tập đoàn khác, được nhà nước hỗ trợ tối đa, hỗ trợ không những về mặt tiền bạc thì bên trong mình biết, mà rõ ràng về mặt PR được hỗ trợ ghê lắm. Nhưng mà anh chưa thành công gì. Thì bài báo The Economist nói là những trường hợp như vậy đó cho dẹp tiện, chứ đừng có nuôi nữa. Nhưng cái sai lầm của Việt Nam đó là nuôi Vingroup quá lớn, trở thành cái tập đoàn hơn hẳn các tập đoàn khác. Bây giờ trở thành là too big to fail, bởi bây giờ mà cho nó diệt cho nó chết thì ảnh hưởng đến kinh tế Việt Nam, cho nên không dám diệt nữa, là cứ làm con tin của nó đó, anh thấy không? Rồi họ nói luôn, trong bài báo họ nói luôn, và chính những tập đoàn này là đều có quen biết với các giới chức lãnh đạo cao cấp, cao nhất trong Đảng Cộng sản, cho nên họ được lợi thế hơn các tập đoàn khác, các tập đoàn tư nhân, thì làm sao mà cạnh tranh được. Cho nên tờ báo The Economist bảo nếu mà muốn vươn lên, ông Tô Lâm phải làm sao tạo ra một cái gì gọi là even playing field, tức là một cánh đồng bằng nhau, tất cả mọi người đều như nhau, không ai được lợi hơn ai, không ai được là coi trọng hơn ai ấy. Phải cho tiếp cận đều với nhau. Trong bài báo họ nói mà các tập đoàn nhỏ tư nhân vẫn gặp khó khăn trong vấn đề vốn này, tiếp cận ngân hàng. Ngân hàng là họ nói luôn, ngân hàng là băng đảng, thấy không? Các tập đoàn lớn này xí nghiệp nhà nước vay tiền dễ, chứ còn tư nhân vay tiền rất khó. Đây là tờ Economist nói nha, mà tôi nói nha. Quý vị nào biết tiếng Anh bộ đọc cái bài này biết. Rồi giấy phép công nghệ nói chung bị trở ngại rất nhiều, trong khi những tập đoàn của nhà nước và những tập đoàn mà có quan hệ với nhà nước thì được tạo điều kiện nhưng vẫn thất bại. Họ kể cả Viettel luôn, họ nêu cả Viettel trong đây nữa, chứ không phải Vingroup không. Thất bại nhiều cái mà vẫn được nhà nước ưu ái, vẫn được tài trợ. Thế thì bây giờ bao giờ ông Tô Lâm diệt được cái này? Khi mà ông ký cái nghị quyết 69 khuyến khích tư nhân làm việc, đầu tư làm giàu, nhưng ông không dẹp được những cái mà cản trở trong đó. Tức là gì? Tư nhân họ bị cản trở, cánh nhà nước và tập đoàn lớn có băng đảng thì không bị cản trở. Rồi nay mai ông bỏ cản trở này, đúng không? Tư nhân được quyền không bị cản trở, nhưng ông vẫn giữ cái mà hỗ trợ cho những thành phần kia. Đúng được. Trở lại hai cái ngôi sao trong mắt tiếng mà ChatGPT nói, đúng luôn. Ông vẫn nhìn qua cái lăng kính của người cộng sản. Những bài đọc của ông rất là hay, nhưng mà ông vẫn thòng cái câu là định hướng xã hội chủ nghĩa, kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa. Ngày hôm nay báo chí trong nước đang cho biết là ngày hôm kia ông Nguyễn Hồng Diên, Bộ trưởng Công thương Việt Nam, dẫn đầu phái đoàn Việt Nam sang, sau khi đàm phán có gặp ông Howard Lutnick, Bộ trưởng Thương mại của Mỹ, và một lần nữa yêu cầu Mỹ thừa nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường. Làm sao kinh tế thị trường được? Trong bài báo The Economist cũng nói luôn, khi anh không tạo ra một cái sân chơi mà nó ngang nhau như thế thì làm sao gọi là kinh tế thị trường được? Rõ ràng có những thành phần hưởng lợi, có những thành phần không có lợi. Đó, nếu ông Tô Lâm không vượt qua cái thách thức này thì rất khó để mà vươn lên, rất khó để cho Việt Nam vươn mình, bởi vì nó vẫn con đường cũ. Và ông nhìn qua hai ngôi sao đó, ông vẫn thấy rằng là kinh tế nhà nước, xí nghiệp kinh doanh, xí nghiệp quốc doanh vẫn là xương sống của chế độ. Hỏng. Mở ngoặc cái. Cũng trong bài The Economist họ cũng so sánh, nó bảo đúng không? Không nhất thiết, Trung Quốc vẫn có những nhà máy quốc doanh, họ vẫn tiến lên ở đâu bị. Nhưng mà so sánh thì không đúng. Trung Quốc tới 1,4 tỷ dân lận. Cái nền kinh tế nó lớn lắm, Việt Nam nó khác, không thể so sánh ra được. Tức là ý cái tờ báo họ nói là ông Tô Lâm phải cởi trói, chứ không phải chỉ ký những nghị quyết đó không thôi. Nghị quyết 66. Đó là hai cái điểm, hai cái thách thức. Rồi cái thách thức thứ ba họ nói đây này, bây giờ nếu vươn mình, đúng không, cho là cách mạng công nghệ theo cái nghị quyết 57 thúc đẩy khoa học công nghệ tiến triển, công ăn việc làm có nhu cầu,
cần công ăn việc làm, cần thợ này kia làm. Việt Nam không có. Việt Nam không có. Họ nói đến một cái điểm quan trọng là Việt Nam nó phát triển thời gian qua đó, khi các cái xí nghiệp mà nước ngoài nó vào, nó chỉ cần những người Việt Nam mà không có tay nghề cao, nó thu hút hết những người ở các thôn quê lên làm hiểu việc cho họ. Có năm đó là mỗi một năm thôn quê mất 1 triệu người. Bây giờ mỗi một năm mất có 200.000 người thôi. Cái con số nó giảm. Tại sao giảm? Hết người. Nông thôn nếu không còn người để làm cho các xí nghiệp luôn. Thì ở đây đó họ nói là Việt Nam bắt đầu đã vô cái điểm rất nguy hiểm. Nó gọi là gì? Lewis Turning Point. Lewis Turning Point là tên của nhà kinh tế Lewis. Ông nói như này: khi mà kinh tế phát triển, họ cần lao động, họ thu hút lao động nông thôn. Đến một lúc nào đó nông thôn hết người, bắt đầu là cái giá lao động nó tăng lên, đúng không? Bởi vì nhiều xí nghiệp mà đó, tăng lên. Rồi bây giờ đến nay mai nếu anh mở ra kỹ nghệ, anh không có người làm, bởi vì những người này họ cũng chỉ lắp ráp thôi, họ đâu được đi học đâu, họ đâu làm kỹ sư đâu. Như nãy tôi nói Việt Nam thiếu 15.000 kỹ sư làm con chip mà, đâu ra đào tạo 15.000 con nào? 15.000 người đó sao đào tạo kịp đấy? Việt Nam chỉ có 5.000 nữa. Đó là cái kẹt. Đó cũng là cái kẹt nữa. Thấy không? Không có người. Nông thôn hết người luôn. Mà cái này mới là cái chết nè. Họ nói cái này rất quan trọng mà ông Tô Lâm ông nhìn ra. Ông nhìn thấy đấy, có 10 năm nữa, 5 năm tới 10 năm, tôi nói giả sử đại hội 14 ông Tô Lâm thắng chức tổng bí thư, ông ở thêm nhiệm kỳ nữa là 2030, đúng không? Không chắc là ông có ở tiếp sau 2030 không, nhưng mà ít nhất từ cái 2026 đến 2030 ông phải làm cái gì đó để cho Việt Nam vươn mình. Bởi vì sao? Ông biết đến lúc đó dân Việt Nam già rồi. Bây giờ hơn 50% dân Việt Nam là sinh sau 1975, rất trẻ, rất năng động, rất làm việc rất tốt, năng sức lao động. Đây là cơ hội vàng đó. Vâng. Cơ hội vàng đó. Anh thấy không? Bây giờ cái người mà dưới 50 tuổi ra sinh sau 1975 tương đối là coi như không bị chiến tranh, ăn uống này kia đầy đủ, được học hành đầy đủ, không phải như cái thế hệ trước 1975, đúng không? Bây giờ thế hệ vàng mà anh lại không biết làm những cái chuyện mà lớn lao, chỉ làm như là lắp ráp, đổ mồ hôi, không thấy nguy rồi. Mà tới 2030 mà không làm được cái thôi số nó bao nhiêu? 60 tuổi già mẹ rồi. Thấy chưa? Cái đó là quan trọng. Cái bài viết này nó nói cái đó, ông Tô Lâm nhìn thấy cái chuyện đó. Mà bây giờ mà không làm thì coi như không làm được. Bởi vì sau chiến tranh người ta sinh sôi nảy nở nhiều hơn, đúng không? Những người ta đi ở chiến trường về, ta lập gia đình và người ta sanh đẻ, dân số Việt Nam tăng. Bây giờ dân số Việt Nam bắt đầu giảm, anh biết chứ? Bắt đầu giảm rồi, cái ta đẻ ít đi. Đó, bây giờ đang là thế hệ vàng. Mà nếu không vươn mình nổi thì không, đến năm 2030 nó già 60 tuổi, không còn sức làm nữa. Bây giờ đang 50 tuổi này. Cho nên ông Tô Lâm rất là căng cái chỗ này. Phải đẩy cái này lên trước khi chúng nó già, chúng nó về hưu. Mà ông chỉ có một nhiệm kỳ, nếu có ở đến 2 nhiệm kỳ chăng nữa chưa chắc làm gì được. Bởi vì cái nhiệm kỳ này là cái nhiệm kỳ quan trọng sắp tới đây. 5 năm sắp tới đây, từ 2026 đến 2030, siêu quan trọng với Việt Nam. Nếu không là lỡ cơ hội, người ta không đẻ nữa, lấy đâu ra sức lao động mà làm. Đó, anh em, đó là những cái thách thức mà sơ khởi. Trong đây họ nói đó. Thứ nhất là vấn đề công nghệ, thứ hai là vấn đề lao động, thứ ba là vấn đề cơ chế. Ba cái chuyện đó, đây là mình chỉ nói tới ở trong nội bộ đấy, không nói bên ngoài nha. Họ nói luôn này, 2 thành phố Sài Gòn và Hà Nội bây giờ ngập triền miên, ngập là sao giải quyết đây? Đó cũng là vấn đề lớn. Đây là 2 thành phố đóng góp nhiều nhất cho ngân sách. Đó. Đồng bằng sông Cửu Long mỗi một năm chìm mất khoảng 500 hectare, bị ngập nước mặn. Anh thấy chưa? Người thì vừa giảm mà đất cũng giảm theo luôn, nguy hiểm cũng tăng lên.
xây nhà bừa bãi, xây loạn sang hầu. Một cơn mưa đổ xuống cái Sài Gòn vừa rồi ngập thê thảm. Tôi coi có những nhà là ngập lên tới cửa sổ, ngập luôn cái đàn piano luôn. Cái nhà ga T3 Tân Sơn Nhất làm mà bị dột. Cái đường Cát Linh Hà Đông bị dột. Ngày hôm qua thì đường Nhổn nó bị ngưng, không có điện. Đó là những cái thách thức của ông Tô Lâm. Ông biết, ông nhìn thấy hết. Nhưng bây giờ làm sao giải quyết? Họ nêu ra những thách thức đó. Ông Tô Lâm có giải quyết được hay không? Có thật sự muốn giải quyết hay không? Đó là một câu hỏi chỉ ông Tô Lâm biết. Việt Nam đang có lợi thế, đang booming, đang rất cả lên. Ngoài cái chuyện thuế quan ra, đương nhiên thuế quan đánh kiểu này là rất là mệt cho Việt Nam, sẽ còn khó khăn hơn nữa, đúng không? Bây giờ mình tạm thời mình nói khoan nói thuế quan đi. Ngay cả bây giờ đó, Việt Nam không bị đánh thuế quan nữa. Ông Tô Lâm cũng nhìn thấy là Việt Nam phải vươn lên, phải vươn mình, chứ không chỉ mà bằng lòng với hiện tại. Xin nhắc lại, Việt Nam giờ không bị đói. Dân số thuộc lại là có ăn có học, gọi là bậc phổ thông là cao, một trong quốc gia cao nhất nhì của thế giới. Tới 90 mấy % dân biết đọc, biết nói, biết học, biết đọc, biết viết, quá cao. Nhưng mà trình độ cao thấp. Rồi họ nói luôn này. Tôi nói cái này quý vị nghe sốc hàng. Tờ The Economist nó nói mà cái này đúng. Việt Nam là hớn hở vẻ vang chưa bao giờ cơ đồ như này, nhưng mà anh có tin không? Việt Nam không có một trường đại học nào tầm cỡ thế giới. Trung Quốc có nha, Đài Loan có nha, Nam Hàn có nha, Malaysia cũng có, Malaysia có, Singapore có, Thái Lan có nha. Việt Nam không có một trường đại học nào tầm cỡ thế giới. Bởi vì không có nghiên cứu nghiêm túc. Vâng, nhưng mà thêm một cái nữa là họ cũng đưa ra cái chi tiết là sở dĩ mà không có được như vậy đó là tất cả các nơi nào cũng có người của Đảng Cộng sản. Đúng, để mà phải học 1/4 thời gian phải học về Đảng nữa. Để ở trong đó để xem coi liệu có làm gì hay không, ảnh hưởng đến Đảng, ảnh hưởng chế độ hay không. Đó. Bởi vì anh không có cho người ta phản biện một cách thoải mái, người ta không thể nào người ta sáng kiến ra được. Tức là gì? Cái bóng ma của Đảng Cộng sản nó vẫn còn đâu đó kiểm soát. Muốn cái sự ổn định của đất nước, muốn không muốn Đảng Cộng sản bị đe dọa. Tôi nhiều cái chuyện đó. Nhưng mà nếu như vậy thì anh không thể nào mà anh vừa đá bóng vừa thổi kèn được, đúng không? Anh không thể nào vừa ăn cắp mà vừa thổi kèn. Nó cũng giống như cái chuyện đó. Anh thấy Telegram bây giờ bị chặn ở Việt Nam rồi. Đó. Cái này chuyện nhỏ thôi. Nhưng mà nó nhỏ nhưng mà cho thấy ngay cả nhỏ như vậy mà anh vẫn không thay đổi như vậy thì nó như thế nào? Đúng rồi. Tại vì một lần nữa tôi chỉ dựa lên câu ông Tô Lâm là bây giờ chúng ta mạnh rồi, trong 50 năm rồi, chúng ta không có sợ vậy đó. Mà tất cả mọi khi mà đi phát biểu ban bệ an ninh quân đội đều nói rằng kẻ thù nào chúng ta cũng chiến thắng. Làm sao? Như vậy thì chuyện này như thế nào? Cái đó thì nổ thôi, cái đó miễn bàn nó nổ thôi. Tôi muốn trở lại vấn đề là gì? Anh không thể nào mà vừa ăn khế mà vừa thổi kèn được. Thổi kèn là buông khế, bỏ trái khế ra. Ăn trái khế thì không thể thổi kèn được, vì nó chua. Anh muốn vừa ăn khế vừa thổi kèn sao được? Trước đây anh làm được, người ta nghe vẫn thấy hay, nhưng bây giờ khán giả nó khác rồi, cái lỗ tai nó khác rồi, xịn rồi, nó nổ, tiếng kèn mà nó bị rè. Tiếng kèn anh bị rè, anh phải bỏ miếng khế xuống, anh thổi kèn cho ngon cho tôi nghe, tôi mua vé vào tôi nghe. Đó, bây giờ nó như thế. Thì ông Tô Lâm phải quyết định cái chuyện này. Đảng Cộng sản được quyết định cái chuyện này. Anh muốn vươn mình, anh phải bỏ cái gì đó. Anh không thể duy trì những cái này mà tiếp tục ký những cái nghị quyết như thế này. Anh nào, tập đoàn nào, nhà nước hỗ trợ mà làm ăn tôi cho anh cái hạn, năm này năm kia làm không xong, không cho anh nào nổi trội hơn những anh khác như trường hợp hiện nay. Vâng, sẵn khi mà anh nói như vậy đó, chúng ta chiều lòng một khán giả quý vị thấy trên màn hình. Anh Derek và anh Dũng cho hỏi nếu có nên giao đường sắt Bắc Nam cho doanh nghiệp trong nước mà năng lực chưa đáp ứng hay không? Vì giao cho họ chỉ sợ 10 đến 15 năm nữa họ không làm được thì lúc đó làm gì được đây? Đó, thưa anh. Thực sự ra đó thì giao cho ai cũng được hết. Nhưng mà trước khi giao phải làm cái đánh giá đầy đủ. Trong nước ngoài nước không thành vấn đề. Mà cái đánh giá đây là đánh giá nghiêm túc.
phải công khai. Đó, tại vì sao cái cơ chế Việt Nam là không công khai? Chính vì không công khai đó mà nó mới tạo ra những cái gọi là tiêu cực bên trong. Tôi hỏi anh, chứ cái ở nước khác mà cái chuyện mà nhà ga T3 gần nửa tỷ đô la mà làm ăn dốt như vậy là nó quy ra cho đi tù ngay. Rồi gạch thì em là xử ngay. Gạch thì cái đường ron gạch nó to còn hơn cọng bún bò Huế mà. Cái đó phải Rồi nó truy hở. ngay lập tức. Anh thấy không? Rồi ngay cả cái chuyện sân góp ở trong Tân Sơn Nhất rồi chìm luôn, đi vào quên lãng luôn. Không, bởi vì chúng ta phải thực tế ở đây là ông Tô Lâm nói rất nhiều điều nói, nhưng mà như tôi nói nó vẫn dừng ở cái mức độ là nói và nói. Đúng rồi. Từ những chuyện nhỏ đó mà tôi thấy còn chưa thay đổi được thì tôi khó tin cái chuyện lớn lắm. Đó, người ta rất nghi ngờ, bây giờ người ta nghi ngờ là thế thì nay mai cái nhà ga T3 làm mà còn như vậy, cái đường Cát Linh Hà Đông còn như vậy, thế thì nay mai cái sân bay Long Thành sẽ như thế nào? Nay mai đường sắt cao tốc Bắc Nam sẽ như thế nào? Người ta không tin nữa. Thành thử ra đó là chốt lại là gì? Ông Tô Lâm nói rất hay, rất thực tế và ông nói rất có lòng. Phải công nhận ông nói có lòng. Tôi tin là ông này ông nói thật chứ ông không nói nổ. Nhưng mà những thách thức đó liệu ông có đủ sức để ông làm hay không, để mà dẹp bỏ những thách thức đó hay không, để giải quyết các thách thức đó để mà cho Việt Nam vươn mình hay không? Đó là câu hỏi lớn. Anh có cái ý rồi, có cái chí rồi, nhưng mà anh có làm được hay không? Cho nên trở lại cái tấm hình mà The Economist sẽ bỏ lên đó, mà ChatGPT nó rất đúng. Tức là anh vẫn nhìn qua cái lăng kính của những cái gì nó cũ, mặc dù anh nói rằng mấy chục năm qua Việt Nam là sai. Nếu mà cứ đi như vậy Việt Nam không vươn lên được. Mà không vươn lên được thì sẽ vẫn tiếp tục bị các cường quốc ăn hiếp. Về mặt kinh tế, về mặt địa chính trị, về mặt gì đủ thứ. Bây giờ cái điều duy nhất Việt Nam mà muốn vươn mình mà độc lập mà không bị ăn hiếp thì anh phải bỏ cơ chế. Ở đây không phải là bỏ cơ chế của Đảng Cộng sản, không phải là bỏ thay đổi chính quyền, nhưng rõ ràng có những cơ chế mà Đảng Cộng sản có thể bỏ được mà không bỏ. Băng đảng này, tham nhũng này, giấy tờ quan liêu này, đủ thứ trong đó hết, địa phương tính này, tùm lum tùm la. Cái chuyện nhà ga T3 Tân Sơn Nhất mà kiểu đó là phải đem ra xử ngay, không nói nhiều, không dám. Trong khi những vụ khác thì bắt làm tùm lum la, cho nên người ta mới nghi ngờ là nhiều khi ông Tô Lâm triệt hạ các đối thủ chính trị để bảo vệ quyền lợi cho mình, chứ không thật sự thay đổi. Bởi nên thật sự thay đổi, cái chuyện nhà ga T3 Tân Sơn Nhất là xử ngay không nói nhiều. Vâng. Mà như vậy là phải họp báo rồi phải có cuộc điều tra này nọ chứ đâu thể mà rồi như vậy. Thấy không, ngay cả cái chuyện mà một công an ở cửa khẩu Phú Quốc đó, xé boarding pass của người ta đó, cũng chỉ nói để xử lý này kia mà không công khai, cho nên người ta làm tiếp chứ làm gì. Nếu cái bà du khách, các bà không viết trên mạng xã hội, vụ nó chìm. Rồi cái vụ anh nhớ 4 cô tiếp viên hàng không mang ma túy về không? Nhớ những cái chuyện như thế. Tưởng đâu Tô Lâm lên hết mà nó vẫn còn. Thành ra cái bài báo The Economist đó, viết ra một số người trở lại cái đầu chương trình bảo là một số người bảo là bơm á, không chắc là bơm. Bởi vì tôi tập cũng thấy là những cái chuyện mà nói thành công Việt Nam là nghe lâu rồi, nhiều rồi. Bao nhiêu năm nay anh cũng nói nhiều, báo chí rất nhiều. Nhưng mà về cái phần thách thức của Tô Lâm là họ nói rất là khá là tốt. Họ nói đây không phải là họ chỉ trích, họ nói để thấy rằng là đấy là những cái mà cản trở mà chúng ta phải bỏ, chúng ta phải giải quyết. Giống như giữa tôi với anh, gặp nhau là cứ khen nhau, đến ngày đó tôi bảo không được rồi, anh bảo tôi chứ là tôi bảo anh direct gì này ông giúp tôi sao khá lên chút xíu, mà tôi làm ăn bếp bát quá. Cái anh mới bảo là bây giờ anh muốn tôi giúp anh thật đâu, tôi nói thật tình đừng buồn nha, cái tôi nói ra cái anh buồn, anh sợ mất bạn nên lại không dám nói. Thế sao tôi khá được đó. Thì tụ chung lại đó, cái bài mà ông Tô Lâm ông worry, họ dùng cái chữ worry tức là ông lo lắng là đúng. Ông lo lắng mặc dù Việt Nam đang booming, đang bùng nổ, thấy không? Họ dùng cái tựa rất là hay, thấy không?
kinh tế Việt Nam đang bùng nổ, nhưng nhà lãnh đạo mới Vâng. thì lại lo lắng. Có thể nói là kinh tế Việt Nam đang rực rỡ đó. Đó, rực Dùng rỡ từ trong đó. nước đó. Nhưng mà Dạ. người lãnh đạo mới đang lo âu. Đang lo âu. Đó, tức là gì? Ông thấy những cái chuyện đó. Vâng, nhưng mà bây giờ cái vấn đề ở đây là ông Tô Lâm đã là tổng bí thư rồi, người đứng đầu đảng rồi, thưa anh, ông không làm được thì ai làm được đấy? Không biết, nói chung là anh nhớ là cái bài mà nói về the man who has a plan for Việt Nam đó, họ có nói một câu rất hay là khi mà ông Tô Lâm muốn lên, ông cải tổ chính quyền và ông củng cố quyền lực của ông cũng tạo ra rất nhiều kẻ thù. Đấy, có cái câu đó, vẫn có kẻ thù ở bên trong. Tất nhiên Việt Nam họ giấu này hết, nhưng mà không thể giấu được bên ngoài. Với lại nhìn nó biết liền, anh chơi mà anh tạo ra, anh cắt các tỉnh các gì sắp nhập vô rồi cái là này kia thì tốt. Đang cái cơ chế là như vậy mà anh làm, đương nhiên là có người ta bị mất miếng ăn, người thù anh, nhưng mà cái đó ok. Nhưng cái chuyện đó ông tạo ra cái bộ Hưng Yên để củng cố quyền lực ông thì cái đó là thưa anh hỏng. Rất nhiều người thù ông trong cái chuyện đó. Ông có rất nhiều đối thủ, họ ngầm họ chưa ra mặt rồi. Thấy không? Chuyện quá lộ liễu. Bộ Hưng Yên, người ta gọi Bộ Hưng Yên tạp chí mà. Cách đây mấy ngày ông Đặng Thành Tâm, chủ tịch tập đoàn Kinh Bắc, khi gặp ông Eric Trump, con trai ông Trump, bảo Hưng Yên bây giờ là một trong những nơi là đầu tư ngon nhất, mà giá đất Hưng Yên bây giờ lên anh ạ. Thế mới kinh nhé. Anh thấy không? Khi mà anh làm như vậy đó, các cái tỉnh khác nó họ không ưa. Không phải Hưng Yên lên là nhờ ông Tô Lâm. Chuyện ai cũng biết, báo chí không nói, cả thế giới nó biết hết. Tôi nói thẳng đây luôn. Thấy không? Thì đó là những cái trở ngại của ông Tô Lâm. Thì chung quy là thưa anh, ông lo lắng là đúng, ông lo lắng về cơ chế là đúng, làm sao giải quyết những cơ chế này, những cái khó khăn thách thức này, nhưng mà cũng lo lắng chính ông nó có thay đổi hay không. Đó cũng là một cái điều quan trọng, ngay cá nhân ông. Thì câu chuyện là vậy đó thưa anh. Như vậy thì thưa anh, thách thức của Đảng Cộng sản Việt Nam và cá nhân ông Tô Lâm theo nhanh là như thế nào? Thực sự ra thì Đảng Cộng sản Việt Nam thách thức bây giờ không có gì nhiều. Ông Tô Lâm nếu mà ông muốn mà ông muốn là gọi là gì, giống như ông Trọng thì ông chả cần phải làm gì. Ông lên làm tổng bí thư rồi cũng đi chỗ này chỗ kia, tiếp khách rồi đại khái rồi đọc diễn văn rồi xong. Tại Việt Nam đã qua cái bước nghèo đói rồi, hết bước nghèo đói rồi, đúng không? Chẳng cần phải làm gì, ông hưởng những thành quả kinh tế của đổi mới thôi, chỉ vậy thôi. Nhưng vì ông này đó phải công nhận là ông không có tham vọng như những gì ông nói, mà tôi tin là ông nói thật, bởi vì ông đã dám nói những điều mà trước đây không ai dám nói. Ông dám so sánh Singapore với Sài Gòn trước 75, ông dám nói chứ Hòn Ngọc Viễn Đông, ông nói những lời mà bộ trước thì chưa ai dám nói. Bây giờ ông không đả kích những cái gọi là chuyện trước đây nên nhân ngày 30 tháng 4 vừa rồi. Thì tôi tin là ông này ông có cái gọi là ý định muốn đẩy Việt Nam đi lên thật sự. Và ông cũng thấy luôn là gì, những lãnh đạo thế hệ trước ông không có may mắn như ông, không được đi tu nghiệp bên Mỹ. Ông là người được đi tu nghiệp thì ông rất thoáng, tức là những cái gì hay của người ta là mình phải học, cho dù người ta là kẻ thù của mình. Mỹ Việt Nam từng là kẻ thù, chỉ đã đến bây giờ gọi là bạn chứ phải là bạn, chứ phải là đồng minh, vẫn còn nghi kỵ lẫn nhau, nhưng cái gì hay của Mỹ là học, ông có cái đó, ông có cái ý tưởng đó. Thành ra ông mới muốn làm cho Việt Nam tốt hơn, để không bị các cường quốc, các quốc gia khác coi thường. Đó là cái ý định của ông. Mà muốn như vậy thì anh phải giàu, anh phải vững mạnh về kinh tế. Mà muốn như vậy anh phải cải tổ. Đi đâu đất nước có 5.000 kỹ sư phần mềm mà hỏng, đất nước thì toàn bán mồ hôi với phá hủy môi trường, hỏng. Ông nói là điều đó. Nhưng mà tôi thấy cũng có giờ là tại sao ông Bộ trưởng Khoa học Kỹ thuật bị đẩy qua làm phó ban tuyên giáo Trung ương. Đó là cái mà tôi không hiểu nổi. Cái ông mà bảo là Việt Nam mình cần kỹ sư gì đó, ông đó nói. Ông đó nếu tôi nhớ không lầm, ông từng là hiệu trưởng Đại học Quốc gia, viện trưởng Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Đó, anh thấy không? Nó vẫn còn những cái lợn cợn.
Ông muốn thành ra ông mới làm như vậy, thành ra mới nhiều thách thức. Nếu ông thành công, tôi bảo đảm anh ông đi vào lịch sử. Bởi vì đến năm 2030 là Việt Nam bắt đầu là hết cơ hội. Mà Việt Nam nếu mà vươn lên được, trở thành con rồng thật sự, ông Tô Lâm đi vào lịch sử. Giống như cái Linh ngày xưa nhờ chính sách đổi mới, mặc dù là Đảng Cộng sản nó quyết định thế, nhưng mà cá nhân hành động. Còn nếu ông Tô Lâm thất bại thì cũng giống như những người khác, coi như ông thử thôi. Ông thử thôi. Chứ ông nhìn ông thấy là các vị tiền nhiệm của ông là chỉ đưa Việt Nam ra khỏi cái đói nghèo thôi, rồi nằm ở đó không lên được. Bây giờ muốn phải lên, bởi vì sao? Bây giờ bắt buộc phải lên là bởi vì Mỹ đánh thuế kiểu này nó sẽ đánh hoài, Trung Quốc dẹp hoài, không lên là chết. Đó, ông có cái ý hướng đó, mà làm được hay không còn cho ông. Có thật sự hay không, hay là vẫn nhìn qua cái lăng kính bằng 2 ngôi sao. Đó, chỉ có ông biết thôi. Cái người mà nãy anh quên tên là ông Huỳnh Thành Đạt rồi. Dạ, Huỳnh Thành Đạt rồi, cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Vâng. Dạ, Huỳnh Đạt. Như vậy đó, câu hỏi cuối được đặt ra là bây giờ bắt đầu đó có những cái đồn đoán cũng như là dự đoán là khóa tới cái đại hội 14 có thể ông Tô Lâm giữ 2 ghế luôn, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước. Anh nghĩ như thế nào? Liệu nếu mà ở đây một lần nữa đó, chúng ta không có thông tin, nhưng mà cái tin đồn và dự đoán nó là có. Ở đây chúng ta dựa trên chuyện đó, nếu điều đó là sự thật, ông Lâm ngồi một đít 2 ghế như vậy đó, thì cái quyền lực của ông ấy có mạnh hơn để làm được những công việc mà ông đang muốn đưa Việt Nam vươn lên hay không, thưa anh? Chắc chắn anh, chắc chắn. Khi ông nắm được 2 chức như vậy, ông sẽ có nhiều quyền lực hơn và tiếng nói ông nó mạnh hơn. Ông mới có thể mạnh dạn giải quyết các thách thức này. Thấy không? Lúc đó là ông coi như là, nếu được 2 cái ghế đó thì coi như là cái Đảng Cộng sản chấp nhận cái chuyện này, coi như giao cho ông cái thanh gươm này. Bởi vì thưa anh, nếu mà đọc kỹ mấy bài báo của The Economist và những gì ta phân tích bây giờ, thấy là đây là cơ hội cuối cùng cho Việt Nam, cuối cùng cho ông Tô Lâm. Và nếu Đảng Cộng sản Việt Nam biết rằng nếu giao cho ông 2 ghế cũng rất nguy hiểm nếu ông trở thành độc tài, mà ông trở thành thoái hóa, biến chất thì tiêu. Nhưng nếu ông không biến chất mà ông thật sự ông muốn đưa Việt Nam lên, mà ông có 2 chức như vậy thì phải đưa cho ông. Thì đây cũng là một thách thức của Đảng Cộng sản Việt Nam ở đại hội 14. Nếu điều này được đặt ra, các đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam phải chọn. Một đó là Việt Nam không vươn lên, cứ để cho Tô Lâm một chức. 2 muốn Việt Nam vươn mình phải cho ông Tô Lâm 2 chức. Chưa chắc vươn được, nhưng mà phải cho chứ. Tức là anh đưa tôi súng chưa chắc tôi bắn chết cái thằng ăn cướp được, mà anh không đưa tôi súng sao tôi bắn, đúng không? Anh phải quyết định đưa tôi súng hay không đưa thôi. Khi anh đưa tôi súng đó thì không có nghĩa là tôi bắn trúng, nhưng mà tôi không có súng thì tôi không thể bắn trúng nó được. Còn anh đưa tôi cây súng đó thì khả năng là bắn trúng 50% và bắn chật 50%, vậy thôi. Thì Đảng Cộng sản Việt Nam phải quyết định là có cho Tô Lâm cái quyền nói không, để ông đưa đất nước đi lên theo cái ý ông muốn. Tức là ông sẽ giải quyết các thách thức mà nãy giờ tờ báo The Economist đưa ra, cũng như tôi và anh đã đưa ra nhiều lần trên chương trình này. Ai cũng thấy hết, tất cả mọi người đều thấy hết. Tôi xin nhắc lại, anh vẫn giữ cái chế độ của anh, ổn định chính trị, ổn định chế độ, không sao hết. Nhưng anh phải cải tổ thật sự, chứ không cải tổ thật sự mà chỉ đưa ra nghị quyết và đọc diễn văn, không đi về đâu hết. Và đây sẽ là thách thức không những cho ông Tô Lâm mà thách thức cho cả Đảng Cộng sản luôn. Là đại hội 14 này có dám giao cây súng hay là cây kiếm cho Tô Lâm hay không? Cái kiếm đây là cây kiếm mà ý tôi nói cái kiếm là một ít 2 ghế đó. Anh không giao là có những không lên được. Mà giao thì có thể là anh lên, có thể anh không lên, cũng nguy hiểm. Thì anh phải chọn, anh có dám chơi liều hay không? Bởi vì dân số Việt Nam càng ngày càng già, hết sức quách kìa. Bây giờ đang là thời kỳ xung đột nhất của lực lượng lao động Việt Nam, của cả nước Việt Nam, 100 triệu dân Việt Nam, thưa anh. Vâng, phần cuối chúng ta đi rất nhanh đó, nhưng mà rõ ràng thưa anh, ông Tô Lâm cũng không may mắn khi mà ông đã chuẩn bị rất nhiều
từ lúc mà ông Trump chưa lên đã đến New York dự Liên Hợp Quốc và gặp ông Trump. Theo như thông tin chúng tôi biết là có gặp mà không đưa tin, thưa quý vị, rồi dùng Hưng Yên để cho tập đoàn Trump Organization đầu tư vào một cái sân golf mà theo như con trai ông Trump khi đến Hưng Yên nói sẽ là một cái sự bất ngờ khi mà nó được xây dựng lên 1.5 tỷ đô la. Anh nghĩ sao khi mà ông Eric Trump, con trai của ông Trump, đến sự kiện này không thấy ông Tô Lâm mà chỉ thấy ông Phạm Minh Chính thôi, thưa anh? Ông tránh như cho anh, nó lộ liễu quá, ngay Hưng Yên, ngay đất của ông, phải tránh thôi. Cái đó là cái khôn khéo của ông, chứ thực sự ông rất muốn đó. Nhưng mà thưa anh, cái chuyện đó nó không anh thua. Cái tập đoàn Trump nó là chỉ là chính sách ngoại giao mà như cái ông Frank Snap và cựu nhân viên CIA ông bảo là mình cái khối lộ thôi. Vâng. Cái này nó không làm thay đổi Việt Nam, nó chỉ là lấy lòng ông Donald Trump để hạ thuế Việt Nam. Cái chuyện chính vẫn là gì? Ông Tô Lâm phải giải quyết những thách thức mà Việt Nam đang có hiện nay mà tờ báo The Economist đưa ra. Cái đó nó mới lâu dài, cái này không lâu dài. Như vậy là ông Tô Lâm đối mặt với hai thách thức. Đúng rồi. Cả đối ngoại và đối nội. Đúng rồi. Tại vì đối ngoại đó mà nếu mà giải quyết êm đẹp được cái vụ thuế má đó thì ông Tô Lâm sẽ có thêm số má ở trong nước trước đại hội này, thưa anh. Vâng, nhưng mà ngay cả chuyện đó nó không phải lâu dài. Như tôi nói với anh, các đời tổng thống khác lên họ cũng sẽ làm chuyện đó. Cái lâu dài nhất là anh phải tự lực cánh sinh. Đó mà là cái mà cái bài báo The Economist nói là nếu muốn giải quyết, anh phải giải quyết các thách thức mà tôi vừa mới đọc hồi nãy đó. Anh phải giải quyết được các thách thức đó đó, thì bảo đảm anh là kinh tế Việt Nam lên. Khi mà anh không còn cản trở nữa với các doanh nghiệp tư nhân nữa, anh không còn ưu ái các doanh nghiệp nhà nước, anh không còn ưu ái các doanh nghiệp băng đảng của anh nữa, Vâng. thì tự nhiên là sân chơi nó như nhau. Và trong The Economist họ có nhắc là FPT sắp tới là công an nắm, rồi Viettel là coi như là có quân đội đó. Anh vẫn còn duy trì đó thì làm sao được? Khi mà anh không còn duy trì cản trở nào, anh không còn ưu ái ai nữa hết đó, thì bảo đảm anh á, tự động kinh tế lên và tự động các công ty nó cạnh tranh và nó phải đầu tư cho công nhân đi học, cho sinh viên đi học để mà nó lấy công nghệ, nó phát triển công nghệ, đúng không? Còn bây giờ nó làm nó khó khăn, nó đâu có lời đâu mà nó cái trong sản xuất nó gọi là R&D, tức là Research and Development, nó quan trọng ghê lắm. Các công ty Việt Nam chưa có cái đó. Công ty tư nhân Việt Nam làm sao có được cái đó, đâu được nhà nước ưu ái đâu. Ưu ái với tập đoàn mà băng đảng với ưu ái nhà nước không à. Phải bỏ mấy cái đó. Cho nên Việt Nam cứ đòi xin kinh tế thị trường, Mỹ chưa chịu là vậy đó. Thì đó là những thách thức mà ai cũng thấy cả, chứ không phải là không thấy. Câu hỏi cuối, như vậy thì ông Tô Lâm lên bìa The Economist và Việt Nam có thêm 2 bài nữa cùng một ngày trên tờ báo lớn uy tín của Anh Quốc như thế này. Theo như anh, có lợi và có hại gì cho Việt Nam và cá nhân ông Tô Lâm? Nhìn chung á thì là có lợi, tức là Việt Nam được chú ý và cá nhân Tô Lâm được chú ý, chỉ vậy thôi. Còn thật sự lợi hại thật sự như nào, như đầu chương trình tôi nói, thời gian trả lời. Nhưng mà nói sơ sơ đó, nhìn sơ qua đó, đây là chuyện tốt. Tất nhiên có nhiều người không hiểu, bảo là tại sao lãnh tụ của tôi mà để vẽ kiểu đó, cái đó là vớ vẩn. Chuyện này rất bình thường, và Việt Nam phải tập cái này đi. Người Việt Nam phải tập để cho các lãnh tụ mình bị người ta châm biếm đi. Vì người ta châm biếm thì mới lòi ra được cái dở của mình mới sửa được. Chứ còn lúc nào cũng chụp hình như là bắt tay mắt mừng ngon lành thì chẳng có gì để nói hết. Mặc dù đằng sau cái là loạn sang hầu trả ra cái mẹ. Cũng giống như cái vụ Tim Cook qua Việt Nam đó. Apple đó, làm mưa làm gió, cuối cùng đó đâu có đầu tư vô Việt Nam. Đó, anh thấy không? Thành ra cứ để nó tự nhiên. Và người Việt Nam cũng tập dần cái chuyện đấy, chấp nhận, và ngay cả mấy ông lãnh đạo Việt Nam phải chấp nhận để người ta châm biếm mình đi. Chuyện đó bình thường. Ông Nguyễn Xuân ông Phạm Minh Chính bảo bây giờ một quả mà là cô chơi góp cả ngày cho Việt Nam phát triển, tôi cũng chơi nữa. Đó, thấy không? Đó là cái kiểu nói mới, trước đây là sao dám nói kiểu đó. Thấy không? Trước đây sao dám nói kiểu đó. Thì nhìn chung đó là tốt, khi mà Việt Nam được cái tờ báo lớn trên thế giới đề cập là tốt. Vậy thôi. Vâng, thưa quý vị, như vậy đó, trước ngày 22 tháng 5
2025 là chưa có tiền lệ, nhưng mà ngày 22 tháng 5, ông Tô Lâm là người có thể xem là đã có tiền lệ. Ông là người đầu tiên trong lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam được tờ báo The Economist uy tín của Anh đã để hình của ông và viết một bài rất là đậm trang bìa của tờ báo này. Xin cảm ơn anh, chúng ta sẽ còn gặp nhau những đề tài tiếp theo thưa anh. Cảm ơn Lê Phạm và cảm ơn khán giả của Hoàng Chất TV.